Câu chuyện tranh đấu giữa thiên thần và ác quỷ hay khái niệm quỷ ám đã cắm rễ từ rất lâu trong văn hóa phương Tây. Nó được tiếp sức thêm từ các mẩu truyện cổ tích mang đậm màu sắc tôn giáo hay những câu chuyện truyền miệng khuyên răn người ta hãy giữ vững đức tin và chớ nên ngã lòng trước sự cám dỗ của quỷ dữ. Có thể nói, nếu phương Đông là mảnh đất màu mỡ của các câu chuyện về hồn ma báo oán, những kiệu hoa có quỷ tân nương đang chờ đợi tân lang xui xẻo, thì phương Tây lại rất ưa thích hù dọa người ta bằng việc quỷ nhập tràng hay các tác phẩm kinh dị tâm linh. Madisons cũng là một trò chơi tương tự như vậy, khi vận dụng yếu tố ma quỷ của phương Tây để tạo ra câu chuyện riêng cho mình. Cách đây vài hôm, Mò có làm về một game chơi ngải kiểu Tây là Witching Hour. Nếu các bạn đã xem thì hẳn sẽ biết nó nói về việc con người giao dịch với ác quỷ thông qua khế ước. Thì trong Madison, mọi thứ sẽ khác đi một chút. Ngoài việc ký khế ước, ác quỷ còn có thể đánh cướp thể xác con người bằng cách nhập vào người đó, rồi từ từ phá hoại cuộc sống của họ với những chiêu trò quỷ quái đầy kinh dị. Tuy nhiên, để tránh khỏi lối mòn của việc sử dụng chất liệu quá cơ bản, Madison đã khéo léo dẫn dắt câu chuyện theo hướng để nhân vật tự trải nghiệm. Chính vì vậy, nếu tóm tắt cốt truyện trong game thì rất chi là đơn giản. Thế nhưng quan sát những gì mà nhân vật chính trải qua mới để lại ấn tượng rất đặc biệt. Câu chuyện về quỷ ám không hề mới mẻ, nhưng trải nghiệm những gì mà con quỷ tạo ra với đầu óc của người bị ám, từ đó ảnh hưởng đến các nhân vật khác như thế nào mới thật sự thú vị. Không dài dòng nữa, chúng ta hãy cùng bước vào hành trình đầy ác mộng của Madison nha. Tội ác ghê rợn và ký ức bị lãng quên. Câu chuyện trong game bắt đầu khi Luca Maxwell, cậu trai tuổi teen, tỉnh dậy trong một căn phòng bị khóa. Dưới chân cậu là một chiếc hộp thiết cũ. Tiếng đập cửa dồn dập làm Luca choàng tỉnh. Từ bên ngoài là giọng nói đầy giận dữ của cha cậu vọng vào. Trong hộp thiết là 2 tấm ảnh ghê rợn chụp một cánh tay và một cẳng chân bị chặt đứt lìa dính đầy máu. Cậu nhận ra đó là bộ phận cơ thể của mẹ và chị gái mình. Tiếng oán trách về việc phá hoại cả gia đình của người cha, cộng với bàn tay và cửa phòng dính máu khiến Luca nhận ra đó là việc mình vừa làm. Người cha đập cửa ngày càng dồn dập, cộng với cảm giác ghê sợ về tội ác mà bằng cách nào đó Luca vừa thực hiện đã khiến cậu trai hoảng hốt tìm cách thoát thân. Cậu tìm cách cày những tấm ván cũ để mở lối vào khe tường hẹp với dự định trèo qua nhà cũ của ông nội ở kế bên rồi từ đó thoát ra đường. Tuy nhiên, khi bước vào nhà ông nội thì Luca cảm thấy nơi này có gì đó rất kỳ lạ. Bắt đầu từ cái đồng hồ lớn liên tục di chuyển sau lưng cậu và các căn phòng cứ thoát ẩn, thoát hiện trên hành lang. Dường như tất cả là ảo ảnh và được chi phối bởi thế lực nào đó. Được biết căn nhà cũ bỏ hoang này đã được cha cậu là ông Johnny Maxwell sử dụng để bí mật điều tra về một vụ thảm án trong quá khứ. Đó là vụ án xảy ra vào năm 1987, có liên quan đến một phụ nữ trung niên tên Madison Hale. Lúc này, Luca nhặt được chiếc máy ảnh là quà sinh nhật cũ của mình và nhận ra nó từng thuộc về bà Madison. Bà ta giết và chặt xác 4 người trong phòng bí mật bên dưới giếng ở nhà mình, rồi dùng chiếc máy ảnh này chụp lại các phần thi thể. Cảnh sát sau đó đã bắt quả tang Madison khi đang sát hại nạn nhân thứ tư và bắn chết bà ta. Luca cũng tìm được một cuộn băng ghi âm, ghi lại cuộc điện thoại của một người giải thích cho ông Johnny về hiện tượng ác quỷ nhập xác vào một người. Theo đó, ác quỷ luôn muốn xâm nhập vào thế giới của loài người, nhưng chúng đang ở một thế giới khác nên ban đầu chỉ có thể ám vào một vật dụng. Khi con người tiếp xúc với vật dụng bị ám sẽ bị con ác quỷ bám theo. Vật bị quỷ ám sau đó có bị tiêu hủy đi chăng nữa thì con quỷ cũng đã đạt được mục đích mong muốn. Người bị nó nhập vào sẽ có những biểu hiện thay đổi về tinh thần do linh hồn đang đấu tranh với con quỷ để giành lại quyền kiểm soát cơ thể. Nhưng đến khi con quỷ thắng thì nó sẽ âm thầm điều khiển thể xác vật chủ, hút năng lượng của linh hồn và khiến người ta chết dần chết mòn. Con quỷ cũng sẽ dùng thể xác của vật chủ để đi tìm cái mà nó muốn ở thế giới này. Cách dễ nhất là xuôi theo với hy vọng sau khi con quỷ tìm được thứ nó cần sẽ tự động rời đi. Luca không nghĩ mình bị quỷ ám mà cho rằng cha cậu đã quá tin dị đoan. Tuy nhiên, các biểu hiện diễn ra cho thấy điều ngược lại. Bàn tay dính máu của cậu đã dần dần biến thành vết bầm. Đầu óc bắt đầu tê dại và xuất hiện cái hình ảnh ám thị như lời mách bảo từ tiềm thức.
Đó là cánh cửa màu đỏ, giống như cánh cửa tầng hầm theo trí nhớ của cậu ta lúc nhỏ. Đi đến cánh cửa đó, Luca phát hiện nó sẽ dẫn đến một miệng giếng. Khi trèo xuống bên dưới thì Luca thấy mình bị đưa đến hiện trường xảy ra vụ án Madison năm xưa. Nhìn xung quanh, Luca nhặt được một chiếc hộp thiết bị rỉ sét gần đó. Có chiếc điện đài đang tường thuật lại vụ án lúc cảnh sát phát hiện và bắn chết bà Madison. Đang chăm chú lắng nghe, đột nhiên một bóng ma xuất hiện, lởn vởn xung quanh, sau đó nhảy sổ vào cô ta. Luca tỉnh lại và thấy mình đang ở giữa một vòng quay các cánh cửa. Cậu nhanh chóng sử dụng chiếc máy ảnh để tìm được cánh cửa đúng và thoát ra. Quay lại căn nhà, một gợi ý khác lại xuất hiện trong tâm trí cậu, đó là tầng gác mái. Thật kỳ lạ, khi cầu thang lên gác lại tự hạ xuống, giống như căn nhà cũng đang cố ý giúp đỡ cho cậu vậy. Phía trên gác mái là một phòng nhỏ chứa các món đồ lặt vặt. Luca nhận thấy có 4 bức tranh trên tường bị gỡ mất. Có lẽ nếu tìm được và treo lại đúng vị trí thì sẽ mở khóa được cái gì đó. Tìm kiếm xung quanh, Luca lấy được chìa khóa vào phòng của ông nội được đính trên một cái cột. Từ đây cậu có thể mở khóa vào phòng của ông Albert Maxwell. Trong phòng, Luca tìm được quyển nhật ký của bà nội là Elizabeth Maxwell và biết được một vài thông tin đáng chú ý. Đó là những ngày tháng 4 năm 1972, bà Elizabeth đang sống rất hạnh phúc bên chồng và cậu con trai Johnny. Trong phiên chợ hôm qua, bà còn mua được một quyển sách thiếu nhi để đọc cho Johnny nghe trước khi ngủ. Tuy nhiên những ngày sau đó bắt đầu trở nên tồi tệ khi bà mắc một chứng bệnh kỳ lạ. Hai mắt Elizabeth cứ mờ dần mà không bác sĩ nào tìm ra nguyên nhân. Bà đã uống rất nhiều loại thuốc khác nhau cũng như thử nhiều phương pháp chữa trị nhưng không có hiệu quả. Đồng thời bà cũng cảm nhận được ngôi nhà của mình có gì đó không ổn. Dường như có ai đó đang ở bên cạnh để theo dõi gia đình. Trở lại với hiện tại, Luca tìm được một cuộn băng ghi âm khác giải thích về cách ác quỷ hoạt động. Theo đó, con ác quỷ sau khi thao túng thể xác vật chủ sẽ khiến vật chủ thực hiện những thứ mà nó chưa hoàn thành được. Đó có thể là một nghi lễ, tìm kiếm một thứ gì đó hoặc một hình thức giúp nó tiến vào thế giới này. Nó sẽ đưa vật chủ vào một dạng ảo ảnh hư hư thực thực khiến cho người ta hoàn toàn lạc lối và chịu sự sai khiến của nó. Căn nhà lại tiếp tục chơi trò hù dọa khi bức tượng phụ nữ bất ngờ rời vị trí và di chuyển theo hành trình của Luca một cách đầy đe dọa. Luca tìm đến phòng làm việc của ông nội và phát hiện ông đã tìm đến các thầy bói, nhà chiêm tinh, thậm chí là sưu tầm tà thuật gọi hồn người chết. Dường như sau khi bà nội mất, ông đã cố tìm mọi cách để gặp lại vợ mình. Luca cũng đã tìm được đủ các bức tranh bị thiếu. Cậu ta trở lại gác mái, treo chúng khớp với thứ tự và cánh cửa trên gác mái mở ra. Men theo cánh cửa là mê cung với một bóng ma bí ẩn săn đuổi. Khi Luca bước vào đó, vượt qua mê cung, cậu đến khu nghĩa trang và từ đó trèo vào trong một nhà thờ. Đây chính là nhà thờ Saint Jupiter đã từng được nhắc đến trong vụ án của Madison khi tổ chức đám tang cho bà ta. Luca phát hiện ra cậu có thể dùng máy ảnh để di chuyển giữa 3 dòng thời gian là năm 2022, năm 1987 và năm 1951. Sau khi sử dụng máy ảnh, Luca đã tìm ra ý nghĩa của các cột mốc thời gian khi năm 1987 là thời điểm xảy ra vụ án Madison, còn năm 1951 có một phụ nữ tra tấn chồng đến chết rồi tự đi đầu thú với cha xứ. Ở dòng thời gian năm 1987, Luca tìm thấy cổ quan tài của Madison được đặt trong nhà nguyện nên nhặt chiếc sọ của bà ta rồi quay trở về ngôi nhà cũ. Đường về không mấy thuận lợi khi cậu mắc kẹt trong một hành lang và bị một con quái vật đuổi bắt ráo riết. Sau khi thoát khỏi nó, Luca tìm thấy cuộn băng ghi âm thứ 3 và nghe được thông tin kinh hoàng về bản thân. Người đàn ông trong cuốn băng cảnh báo ông Johnny rằng quỷ dữ đã nhập vào người con trai của ông là Luca.
Vật trung gian khiến con quỷ đi qua thế giới này chính là chiếc máy ảnh của Madison mà ông vô tình tặng con làm quà sinh nhật. Thì ra Madison giết người vì bà ta đang giúp con quỷ hoàn tất một nghi thức hiến tế cổ, trong đó yêu cầu phải giết và chặt xác 7 người cùng một vài nguyên liệu đặc biệt khác. Công việc chưa hoàn thành thì Madison đã bị cảnh sát bắn hạ. Người đàn ông cảnh báo Johnny hãy trông chừng con trai thật kỹ vì con quỷ đang muốn sử dụng Luca để hoàn thành nốt những việc còn lại. Lúc này Luca cũng cảm thấy cơ thể mình thay đổi dần dần theo thời gian. Các vết bầm lan ra trên cánh tay, đồng thời những cơn nhức đầu cứ lặp lại ngày một thường xuyên hơn. Chàng trai phát hiện trong phòng ông nội có giấu một thứ gì đó ở dưới ván lót sàn. Sau khi tìm được cây xà beng ở tầng hầm, cậu cậy tấm ván lên thì thấy đó là chiếc nhẫn cưới bị mất của bà Elizabeth. Trở về căn phòng nơi nhặt được chiếc máy ảnh, Luca nhận thấy nó đã bị thay đổi. Giờ đây có 4 bức tượng cầm khay đứng quay mặt vào chiếc ghế ở giữa phòng thành vòng tròn. Trên ghế là quyển sách hướng dẫn cách thực hiện nghi thức hiến tế cổ. Cậu sắp có đủ các nguyên liệu cần thiết. Kèm theo quyển sách là chìa khóa vào nhà kho nơi có đặt chiếc máy cưa. Luca dùng cưa để phá hủy hộp thiết bị reset và tìm thấy bên trong hộp là những bức ảnh chụp các bộ phận cơ thể của nạn nhân trong vụ Madison. Có vẻ đây là những hình ảnh do chính bà ta chụp trước khi bị cảnh sát phát hiện. Khi đặt các vật tế cần thiết bao gồm hình ảnh bộ phận bị chặt của 4 nạn nhân từ vụ Madison, 2 nạn nhân khác cho Luca thực hiện, chiếc sọ của Madison và nhẫn cưới của bà Elizabeth lên các bức tượng tương ứng, thì trời bất ngờ nổi sấm sét. Cửa tủ trên bức tường gần đó động đậy dữ dội, như thể có ai đó bên trong cố bước ra ngoài, nhưng nó đã bị khóa chặt. Luca lại tìm thấy một cuộn băng ghi âm khác của người đàn ông có thông tin về ác quỷ. Giờ thì cậu đã nhận ra người này chính là cha xứ Thomas. Cha xứ cảnh báo con ác quỷ sẽ tàn phá nặng nề cơ thể của vật chủ và biến họ thành một thứ nằm ngoài hiểu biết của con người. Ông khuyên Johnny hãy nhanh chóng tiêu hủy chiếc máy ảnh và bảo vệ Luca cẩn thận. Di chuyển trong vô thức theo gợi ý trong đầu lên gác mái, Luca tìm thấy cuộn băng được giấu phía dưới một tấm ván gỗ. Đó là những lời kêu cứu của bà Elizabeth để lại. Bà cho biết mình đã tuyệt vọng và không còn tin ai nữa. Ngay cả ông Albert cũng cho rằng bà bị hoang tưởng. Nhưng bà thực sự cảm nhận được có thứ gì đó xuất hiện trong nhà. Còn mình thì không thể xua đuổi bài hát quái quỷ ra khỏi tâm trí. Bà còn lưu ý Blue Knees là có thật. Luca tiếp tục đi theo gợi ý trong đầu về bóng đèn màu đỏ. Anh xuống hầm, tắt máy phát điện, khiến căn nhà tự động mở hệ thống đèn khẩn cấp màu đỏ. Đúng lúc này, cửa chính vang lên tiếng chuông. Luca bước ra mở cửa thì thấy mình được dẫn vào một khu hầm mộ hiện đại bị bỏ hoang. Mỗi tầng của hầm mộ là nơi chôn cất một nạn nhân trong vụ án của Madison. Ở tầng cao nhất không chôn cất ai mà chỉ có tấm gương với một dây mật mã. Loa phát thanh của thang máy cũng phát ra tiếng mày liên tục. Điều này khiến Luca hiểu ra cái xác thứ 7 mà con quỷ cần chính là cậu ta. Luca trở về nhà của ông nội trong vô thức. Cậu trải qua một ảo cảnh trong nhà vệ sinh và nghe tiếng cãi nhau của ông bà nội. Bà Elizabeth cố nói với chồng về những điều đáng ngờ và cho rằng quyển sách thiếu nhi mà họ mua lúc trước chính là nguồn gốc của mọi thứ. Ông Albert không tin và cho rằng vợ chỉ mắc một căn bệnh hiếm gặp mà thôi. Họ đã cãi nhau gay gắt đến mức bà nội dọa sẽ rời khỏi nhà và mang con theo. Luca tỉnh lại rồi nhận ra các cơn đau đầu xuất hiện ngày một thường xuyên hơn và cơ thể của cậu cũng biến đổi nhiều hơn. Da cậu gần như đã chuyển sang màu bầm đen và dáng đi cũng thay đổi. Quay lại phòng làm việc của ông nội, Luca dùng mật mã nhìn thấy trên tấm gương trong hầm mộ để mở kết sắt và tìm được lá thư do ông Albert để lại trước khi qua đời. Trong thư, ông nội nhắn lại với cha cậu rằng ông thật sự hối hận khi không tin vợ. Ông đã tìm mọi cách để gặp lại bà nhưng không có kết quả. Ông cũng cố tiêu hủy quyển sách kia, nhưng bằng cách nào đó nó luôn quay trở lại bên cạnh ông, dù có xé, đốt hay vứt đi. Cuối cùng ông quyết định sẽ giấu nó vào một nơi thật an toàn, không ai biết. Giờ thì căn nhà chỉ còn một căn phòng bị khóa. Đó là nơi chứa bộ sưu tập đồng hồ của ông nội, cũng có thể là nơi đang cất quyển sách. Luca tìm được chìa khóa mở cửa, đồng thời giải các câu đố để vào được căn phòng này. Đây đúng là nơi mà ông Albert giấu quyển sách bị nguyền rủa. Luca mở quyển sách ra đọc và thấy nội dung trong đó kể về con quái vật tên Blue Knees. Nó bị chúng bạn xa lánh và trở nên buồn phiền.
Rồi một ngày thức dậy, nó phát hiện đôi mắt của mình rơi mất. Nó điên cuồng tìm kiếm đến nỗi đầu gối bị bầm đen lên vì bò dưới đất quá nhiều. Tuy nhiên, nó vẫn chưa tìm ra đôi mắt của mình. Phía sau quyển sách ghi chú rằng Bluenies bị mất đôi mắt nên rất sợ ánh sáng. Hãy dùng ánh sáng để tự vệ nếu bị nó tấn công. Giờ thì Luca đã hiểu mình cần phải làm gì. Cậu lần theo ảo cảnh, mở các bài hát của bà nội để tìm lại hai con mắt bị thất lạc. Dĩ nhiên, không quên dùng đèn flash từ máy ảnh để xua đuổi Bluenies nếu bị nó cản trở. Cái kết đáng buồn cho cậu trai trẻ. Cuối cùng, sau một hồi vật lộn, Luca đã tìm được cặp mắt để trả cho con quỷ. Giờ, chỉ cần thực hiện nốt nghi thức để tiễn con quỷ về thế giới của nó, thì Luca sẽ thoát nạn. Nhưng thời gian có vẻ không chờ đợi cậu trai trẻ. Quá trình biến đổi cơ thể đã gần như hoàn tất khiến Luca không thể bước đi bình thường, lê lết qua các hành lang trong nhà. Mọi cánh cửa khác đều đóng khi cậu đến gần, ngoại trừ căn phòng có chiếc ghế và các bức tượng. Cậu mở ổ khóa ngăn tủ trên tường. Bên trong là cái bệ đặt lọ tro cốt của bà Elizabeth. Luca bỏ lọ tro xuống đất, đặt chiếc máy ảnh lên bệ, rồi quay lại nhìn chiếc ghế. Không biết từ khi nào phía trên đã có sẵn một sợi dây thòng lọng đang chờ sẵn. Luca bước lên, đưa đầu vào thòng lọng, rồi đạp ngã ghế. Khi cậu đang giãy giụa thì thoáng thấy Bluenies xuất hiện. Sau khi Luca hoàn toàn bất động, chiếc máy ảnh cũng tự chụp một bức ảnh cuối cùng. Mọi thứ dần chìm vào bóng tối. Nhưng bất ngờ Luca choàng tỉnh cho thấy nghi thức đã xong. Con ác quỷ đã rời đi và trả lại thân xác cho cậu. Đó cũng là lúc trò chơi kết thúc. Nên chúng ta không thể biết được Luca đã làm cách nào để thoát khỏi cái thòng lọng đang treo cổ cậu ta sau khi đã lấy lại được thể xác. Rõ ràng, con ác quỷ đã chơi một ván bài hết sức tinh ranh. Nó vẫn tuân thủ luật lệ, trả lại thân xác cho Luca, nhưng đó là lúc cậu đang tự treo cổ trên thòng lọng. Có thể nói, con quỷ Bluenies không làm bất cứ điều gì sai nguyên tắc khi ám Luca. Nó cần đôi mắt và nghi thức hiến tế để trở về âm giới. Sau khi có được món đồ mình cần, nó đã nhanh chóng rời đi, nhưng không quên gài hàng thân chủ bất đắc dĩ bằng cách cho cậu ta lủng lẳng trên dây thòng lọng. Nó chẳng quan tâm đến việc Luca sống hay chết. Thế mới là ác quỷ. Nhưng thực ra, như thế có khi lại là một ân huệ với cậu thanh niên. Vì sẽ thế nào khi Luca tỉnh lại mà nhận ra mình đã sát hại dã man mẹ và chị gái trong lúc bị quỷ ám? Johnny Maxwell có lẽ sẽ thông cảm cho cậu con trai sau khi chứng kiến những gì đã xảy ra với cha mình khi bà Elizabeth bị quỷ ám. Nhưng liệu Luca có tha thứ cho bản thân hay không? Hay sẽ dằn vặt với mặc cảm tội lỗi suốt quãng đời còn lại? Nếu phải khổ sở cả đời như thế, thì xem ra cái kết của Luca cũng có thể chấp nhận được. Ngoài ra, cái tên Madison của trò chơi là nhà sản xuất cố tình chơi chữ khi chữ y ngắn được viết khác đi như một dấu cách. Nhìn thoáng qua chúng ta có Madson, có nghĩa là đứa con trai điên loạn, ám chỉ Luca đã giết mẹ và chị của mình rồi chặt xác khi bị Bluenies ám. Bởi mới nói ác quỷ phương Tây không chỉ đơn thuần là thù với nhân gian đâu. Ở bọn chúng, Mọt cảm thấy rõ ràng có sự toan tính ma mãnh, vụ lợi và đầy nhẫn tâm. Chỉ một phút yếu lòng xui xẻo, tâm ma quỷ dữ hoàn toàn có thể chi phối hủy hoại chúng ta. Anh em thấy có đúng không? Sau tất cả, anh em lựa chọn sẽ tha thứ hay kỳ thị chì chiết cậu trai Luca vì tội ác kinh hoàng đã gây ra? Cho Mọt biết ngay nha! Nếu thấy hay thì đừng quên like, subscribe cho kênh Mọt Game để là những khán giả đầu tiên xem ngay những video mới của tụi mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại!